trận chung kết giữa Argentina và Pháp. Vào 22 giờ tối nay, trận chung kết giữa Argentina và Pháp sẽ diễn ra tại sân Lucio Quata. Sasa chọn ba cuộc so tài quan trọng có thể quyết định số phận trận chung kết. Messi và Mbappe. Ngôi sao đấu ngôi sao, đó chính là màn so tài giữa Messi và Mbappe vào tối nay. Cách đây 4 năm, Mbappe đã ghi 2 bàn giúp Pháp thắng Argentina 4-3 ở vòng 1/8 World Cup 2018. Messi đang có cơ hội phục hận và lần đầu tiên giành cúp vàng. Ngôi sao Messi đã cho thấy được tầm ảnh hưởng rất lớn trong hành trình đi đến chung kết của Argentina. Hiện Messi ghi 5 bàn và 3 kiến tạo, thi đấu 570 phút. Đội trưởng Argentina ghi 3 bàn thắng, 2 kiến tạo trong 3 trận đấu ở vòng 1/8, tứ kết và bán kết. Anh được chờ đợi sẽ tỏa sáng trong trận chung kết. Tiền đạo Mbappe thi đấu ít hơn 93 phút so với Messi. Mbappe có 477 phút, ghi 3 bàn ở vòng bảng và 2 bàn tại vòng 1/8. Ngôi sao tuyển Pháp có 5 bàn và 2 kiến tạo. Mbappe từng ghi 1 bàn ở trận chung kết World Cup 2018. Bây giờ anh đang được chờ đợi sẽ tiếp tục lập công vào lưới Argentina ở chung kết World Cup 2022. Rodrigo Yebun và Anthony Griezmann. Ở World Cup 2022, vai trò của Yebun giống như xương sống của Argentina. Yebun còn được gọi là cận vệ của Messi khi quán xuyến hết của trung tuyến để đội trưởng Argentina chơi tự do và tỏa sáng. Sau 6 trận đấu, Yebun chạy tổng cộng 61 km dù anh chỉ chơi trung bình 82 phút trên trận. Yebun gây sức ép lên đối thủ, thu hồi bóng, bứt tốc 334 lần. Tất cả thông số đều khẳng định Yebun là người hùng thầm lặng của Argentina. Theo khảo sát của truyền thông Pháp, Anthony Griezmann chính là cầu thủ được cổ động viên Pháp yêu mến nhất ở World Cup 2022. Điều đó cho thấy được Anthony Griezmann đang có một giải đấu cực hay cùng tuyển Pháp. Tiền vệ gốc Đức là nhạc trưởng trong lối chơi của Pháp với 21 đường chuyền mở ra cơ hội ghi bàn, nhiều hơn 3 đường chuyền so với Messi 18 lần. Griezmann có 3 kiến tạo thành bàn, bằng với Messi, Alvarez và Giroud. Nếu Messi và Mbappe bị phong tỏa thì trận chung kết vẫn còn có những cầu thủ xuất chúng khác được chờ đợi tỏa sáng. Đó là Alvarez và Giroud, hai cầu thủ đang bám đuổi Messi và Mbappe trong cuộc đua vua phá lưới World Cup 2022. Cả hai đang cùng có 4 bàn. Messi đã nói Alvarez còn thể hiện phi thường trong trận bán kết với Croatia. Alvarez kiếm về một quả phạt đền và ghi 2 bàn. Messi nói thêm là anh muốn trao danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất trận bán kết cho Alvarez. Bên kia chiến tuyến, Giroud cũng ghi 4 bàn giống Alvarez. Tiền đạo điển trai là tác giả bàn thắng giúp Pháp loại Anh với tỷ số 2-1 ở tứ kết. Giroud đặc biệt nguy hiểm trong khả năng đánh đầu và các hậu vệ Argentina chắc chắn phải dành sự chăm sóc cao nhất cho Giroud. Màn so tài quan trọng nhất trận chung kết, Solskjaer lựa chọn cuộc đối đầu của hai số 7 là Rodrigo Yebun và Anthony Griezmann sẽ quan trọng hơn màn so tài giữa Messi, Mbappe. Bởi Yebun là lá phổi của Argentina, còn Griezmann là trái tim của tuyển Pháp. Tuyến giữa Argentina cần Yebun làm tốt nhiệm vụ phòng ngự, gây áp lực lên đối thủ để Messi tỏa sáng. Nhiệm vụ quan trọng khác là Yebun cần khóa Griezmann, cầu thủ kết nối giữa hàng tiền vệ và hàng công của tuyển Pháp. Yebun và Griezmann rất hiểu nhau khi cùng thi đấu cho câu lạc bộ Atletico Madrid. Kẻ thắng trong cuộc so tài này sẽ tạo ra khác biệt giữa Argentina và Pháp ở trận chung kết. Pháp, Argentina, chung kết trong mơ của World Cup 2022. Trận chung kết giữa Argentina và Pháp với màn đối đầu giữa hai siêu sao Lionel Messi và Kylian Mbappe chính là cái kết trong mơ. Trong hành trình đầy cảm xúc của World Cup 2022, Pháp đang đứng trước cơ hội trở thành đội đầu tiên bảo vệ thành công chức vô địch World Cup sau trường hợp Brazil năm 1962. Argentina khiến nhiều người thích thú trước viễn cảnh Lionel Messi nâng cao cúp vàng. Và cả hai đội bóng đều đang đi tìm ngôi sao thứ 3 trên ngực áo sau 2 lần đăng quang trong quá khứ. Màn rượt đuổi tỷ số nghẹt thở giữa đôi bên cách đây 4 năm chính là lời hứa hẹn cho những diễn biến hấp dẫn trên sân Lucio. Nơi số lượng cổ động viên Argentina dự kiến sẽ áp đảo cổ động viên Pháp trên khán đài khoảng 40.000 so với 6.000. Tuy nhiên, Pháp lại có điểm tựa là chiến thắng 4-3 trước Argentina ở vòng 1 trên 8 World Cup 2018 trong ngày Kylian Mbappe che mờ Lionel Messi. Hiện tại, đội hình của Pháp vẫn còn những trụ cột từng thắng Argentina và vô địch World Cup hồi năm 2018 như thủ môn Hugo Lloris, trung vệ Rafael Varane hay Boba, tấn công Anthony Griezmann, Olivier Giroud, Kylian Mbappe. Kết hợp với những nhân tố mới như Aurelien Tchouameni, Jules Koundé, Theo Hernandez, đoàn quân của huấn luyện viên Didier Deschamps định hình phong cách rõ ràng với lối chơi phòng ngự, phản công và đội hình 4-2-3-1. Công thức này đã giúp Les Bleus thắng Australia 4-1, Đan Mạch 2-1, Ba Lan 3-1, Anh 2-1. Morocco 2-0 trên hành trình vào chung kết World Cup 2022. Lần duy nhất Pháp cắt trụ cột và thử nghiệm chưa 3 năm hay thì họ đã thua Tunisia 0-1 ở lượt cuối vòng bảng. Phía bên kia trên tuyến, Argentina gần như đã thay đổi toàn bộ đội hình so với 4 năm trước. Ngoại trừ nguồn cảm hứng Lionel Messi vẫn còn đó, các vị trí còn lại của Argentina đều đã khác. Trên băng ghế chỉ đạo, huấn luyện viên Lionel Scaloni sẽ là người đấu trí với huấn luyện viên Didier Deschamps thay vì Jorge Sampaoli như năm 2018. Phong cách của Argentina cũng biến động hơn so với Pháp. Huấn luyện viên Lionel Scaloni thường tùy theo đối thủ mà bố trí đội hình và cách chơi.
sao cho phát huy tối đa năng lực của siêu sao Lionel Messi. Quan trọng hơn, đội bóng Nam Mỹ càng chơi càng hay trên đường vào chung kết. Sau khi bất ngờ thua Saudi Arabia 1-2 trong ngày ra quân, Argentina lần lượt thắng Mexico và Ba Lan với cùng tỷ số 2-0 để vượt qua vòng bảng. Tới giai đoạn knock-out, đội bóng Nam Mỹ thắng Australia 2-1 ở vòng 1/8. Hòa Hà Lan 2-2 rồi thắng 4-3 trong loạt sút luân lưu ở tứ kết và đánh bại Croatia 3-0 ở bán kết. Theo đánh giá của Opta, cơ hội chiến thắng của Argentina là cao hơn so với Pháp, nhưng chỉ là 0,1%. Phân tích số liệu cho thấy, cơ hội vô địch của Argentina là 35,1% còn Pháp là 35%. Trong khi đó, khả năng xảy ra tỷ số hòa và phân định thắng thua bằng loạt sút luân lưu là 29,9%. Trận chung kết World Cup 2022 giữa Argentina và Pháp sẽ diễn ra lúc 22 giờ hôm nay, ngày 18 tháng 12. Nhận định chung kết World Cup 2022 Argentina vs Pháp 22 giờ ngày 18 tháng 12, cái kết của Messi. Nhận định bóng đá Argentina vs Pháp, chung kết World Cup 2022 lúc 22 giờ hôm nay ngày 18 tháng 12, thông tin lực lượng. Đội hình dự kiến, phong độ, lịch sử đối đầu. Lionel Messi đã có một vòng chung kết tuyệt vời, nhưng giành cúp vàng từ tay tuyển Pháp là nhiệm vụ không hề đơn giản. Nhận định trước trận chung kết Argentina vs Pháp. Sau gần một tháng khởi tranh, World Cup 2022 sẽ chính thức khép lại vào đêm nay với cuộc so tài đỉnh cao giữa tuyển Argentina và tuyển Pháp. Hai đội đã khởi đầu vòng chung kết theo cách trái ngược nhau, nhưng họ vẫn từng bước tiến thẳng vào trận đấu cuối cùng. Nhiều người tin rằng 3 trên 4 thế giới sẽ ủng hộ tuyển Argentina giành chức vô địch. Qua đó giúp Lionel Messi có một cái kết viên mãn ở cấp độ quốc tế và trở thành cầu thủ vĩ đại nhất mọi thời đại. 1 trên 4 còn lại sẽ đứng về tuyển Pháp, bao gồm những người Pháp, những người Brazil và Bồ Đào Nha hâm mộ Cristiano Ronaldo. Tất nhiên, không ai có thể đưa ra con số thống kê chính xác, nhưng cách mạng xã hội và truyền thông đưa tin những ngày này cho thấy điều đó. Tuyển Argentina, hay chính xác là Lionel Messi, đang chiếm được tình cảm và sự ủng hộ vượt trội so với tuyển Pháp. Các cổ động viên trong khu vực hứa hẹn sẽ biến Lusail Iconic trở thành sân nhà của Argentina trong trận đấu tối nay. Đó sẽ là động lực tuyệt vời cho Messi và các đồng đội thi đấu. Tuy nhiên, nó cũng có thể trở thành áp lực ngàn cân với đội bóng áo xanh trắng. Lý do vì đối thủ của họ không đơn giản. Tuyển Pháp đã vượt qua vô số khó khăn để vào đến đây. Họ mất 7 ngôi sao trước và trong World Cup 2022, bao gồm nhiều tên tuổi lớn như Kante, Pogba và Benzema. Huấn luyện viên của họ, Didier Deschamps, đến Qatar với tin đồn sẽ phải nhường ghế cho Zidane bất chấp kết quả ra sao. Cùng với đó là lời nguyền thất bại của những nhà đương kim vô địch World Cup 2022. Trong vòng 20 năm qua, không đội đương kim vô địch nào đi quá vòng tứ kết, nhưng tuyển Pháp đã làm được. Sức mạnh và sự lạnh lùng của tuyển Pháp thể hiện rõ qua việc họ không phải đá thêm giờ trận nào ở các vòng knock-out trước. Les Bleus lần lượt đánh bại tuyển Ba Lan, tuyển Anh và tuyển Morocco chỉ trong vòng 90 phút chính thức. Họ luôn kiểm soát tình hình đến phút chót, bất chấp sự vùng lên mạnh mẽ của đối thủ. Đó là tố chất quan trọng của nhà vô địch. So với tuyển Pháp, tuyển Argentina không tạo ra sự chắc chắn như vậy. Ngay cả khi đánh bại tuyển Croatia, Argentina cũng để lại nhiều tranh cãi với pha phạt đền 50-50 ở cuối hiệp 1, thời điểm hai đội đang giằng quyết liệt. Trước đó, tuyển Argentina suýt bị Australia gỡ hòa ở cuối trận. Họ để cho một đội bóng đến từ AFC Zone F đến nghẹt thở. Trước tuyển Hà Lan ở tứ kết, Albiceleste thì bị gỡ hòa 2-2 ở phút 90+10. Điều này cho thấy đội bóng của Lionel Scaloni có khả năng chịu sức ép kém hơn người ta tưởng. Với những gì đã thể hiện, hàng thủ Argentina khó lòng trụ vững trước Mbappe và Giroud, một người tốc độ đột biến, một người không chiến tuyệt hay. Chính vì vậy, sẽ rất khó cho tuyển Argentina đánh bại tuyển Pháp trong 90 phút, thậm chí là 120 phút nếu chỉ trông đợi vào Lionel Messi. Cần nhớ rằng tuyển Pháp đang sở hữu các cầu thủ vừa nhanh vừa khỏe. Họ sẽ không để cho Messi đi bóng như chỗ không người giống Croatia. Nếu tuyển Argentina tự tin vào chiến thắng và nhập cuộc với tư cách đội được đánh giá cao hơn, họ sẽ trả giá đắt. Sau cùng, Messi đã trải qua một vòng chung kết hay nhất sự nghiệp, nhưng anh rất dễ phải nhận cái kết không có hậu. Đó vốn là chuyện thường thấy trong cuộc đời mỗi người khi những chuyện tưởng như chắc ăn lại phát sinh biến cố ở khoảng khắc quyết định. Phong độ, lịch sử đối đầu Argentina vs Pháp. Tuyển Argentina đang có phong độ ấn tượng ở World Cup 2022. Sau trận thua sốc Saudi Arabia, Messi và các đồng đội lần lượt vượt qua một loạt đối thủ khó chơi là Mexico, Ba Lan, Australia, Hà Lan và Croatia để vào đến chung kết. Trong khi đó, tuyển Pháp cũng đã thua một trận ở giải này, đó là thất bại 0-1 trước Tunisia ở vòng bảng. Dù vậy, họ thắng cả 5 trận còn lại trong 90 phút chính thức. Trong quá khứ, tuyển Argentina và tuyển Pháp đã gặp nhau tổng cộng 12 lần. Albiceleste có thành tích nhỉnh hơn với 6 trận thắng, hòa 3 trận và chỉ thua Les Bleus 3 trận. Dù vậy, lần gần nhất hai đội gặp nhau là ở vòng 1 trên 8 World Cup 2018. Tuyển Pháp đã thắng đậm tuyển Argentina với tỷ số 4-3. Thông tin lực lượng Argentina vs Pháp.
Tuyển Argentina chào đón sự trở lại của Marcus Acuna và Gonzalo Montiel sau án treo giò. Họ có lực lượng mạnh nhất cho trận đấu này. Huấn luyện viên Scaloni đã cho các cầu thủ đá chính ở trận bán kết nghỉ 2 buổi tập liên tiếp, đảm bảo cho họ hồi phục 100% thể lực. Ở hướng ngược lại, tuyển Pháp gặp vấn đề lớn với bệnh cúm lạc đà. Tuy nhiên, các trung vệ của họ, bao gồm cả Varane, Upamecano và Kones, đều đã khỏe mạnh và tập luyện đầy đủ vào hôm qua. Trường hợp duy nhất của tuyển Pháp chưa khỏi ốm là Coman, nhưng cầu thủ này vốn không quan trọng với họ. Dự đoán tỷ số Argentina 0-1 Pháp.